chị Hạnh sẽ ký cái bản cam kết này. Nếu như xảy ra một cái vấn đề gì đấy ảnh hưởng đến chị, anh Đúng Hướng, rồi. tôi mà gặp được một cuộc gọi của chỗ anh Hướng hoặc là chị Tuyết đây mà chị có làm ảnh hưởng đến gia đình và cố tình gây hại hay làm cái gì đấy thì lúc đấy tôi sẽ mời chị lên trên phường. Bản thân chị mà xảy ra chuyện gì nhá, ngộ độc hay là tất cả mọi thứ thì chỉ có biết chị Hạnh thôi. Anh đánh răng không thì bị ăn sáng. Em pha Cái phần ngũ cốc anh mang ra ngoài đi. em có tiền chưa? Chưa có. Em ơi. Dạ. Đảm đâu là anh em làm cái vàng mứt nếu anh không đi làm. Hôm nay anh xin nghỉ à? Vâng. Này. Nghe chưa anh? Cô ta có dám xuống yếu mình. Thế là anh thôi đi làm luôn à? Vâng, thôi. Anh sẽ nghỉ 1-2 buổi em ạ. Để giải quyết công việc. Anh báo cảnh sát chưa? Anh báo cảnh sát trước chưa? Gọi rồi. Thì nếu mà có vấn đề xảy ra thì bảo cảnh sát xuống hả? Vâng, khi nào nếu Hạnh nó xuống như thế nào thì anh gọi anh Hạnh họ xuống luôn. Về nhé. Sáng cưới rau á. Rau chanh gà. Đây này. Vâng. Sáng sớm ăn thế đủ no rồi em ạ. Bữa nào anh cũng mua cái này về ăn. Nhẹ nhàng đường. Ăn những đồ hạt này. Nó tưởng em ít khi ăn cơm á. Ăn thế cũng nhiều dinh dưỡng. Mà ăn nhẹ thôi buổi sáng. Buổi trưa thì ăn đây lãng phí. Tầm cái tuổi anh em mình, vợ chồng mình nếu mà ăn uống không dưới thì béo phì ấy. Vâng.
Ngũ cốc này là nguyên hạt này nữa. Vâng. Thế anh mới bảo thích ăn rau nhiều, rau xanh nhiều. Ăn rau nhiều, ăn hoa quả nhiều, người nó nhẹ nhàng, dễ chịu. Em ơi. Dạ. Lúc đây con Hạnh nó xuống, nó mang cả con xuống thì em cứ làm căng vào nhé. Có chứ. Mà anh đang nghĩ bảo Căng thì cũng phải là pháp luật thôi anh ạ. Vâng. Còn mình căng với bà ta, chị ta đến cả giải quyết. Vâng, căng mà càng có mình lý nói đấy. hết lý lẽ, nếu không chị ta không chịu thì gọi cảnh sát. Vâng, nói đúng lý xong bắt đầu theo anh mà muốn góp ý với em này, nếu Hạnh nó xuống ấy, nó mang cả Hiếu xuống ấy, thì em bảo Hạnh đưa con về chỗ phòng trọ đi, xong là một mình mẹ nó ở đây mình nói chuyện nó Đấy cứ hôm qua chị anh em vợ chồng mình nói. Vâng, sợ đến lúc con thấy mẹ với hai vợ chồng mình nói nhau ấy, thì sợ con ảnh hưởng tâm lý của con đấy. Vâng. Xong là tất cả những cái việc gì thì em cứ ra hết ý kiến của em đi. Vâng. Ra điều kiện của em hết thì cho cô ta biết. Thì ở đây là cũng là nhà của em thì em có quyền nói hơn. Anh cũng ở đây anh cũng nói với cô ta là anh cũng đang ở cùng em thôi, nên là tất cả những cái gì thì do em quyết. Thế anh quyết tâm anh đi về à? Không, anh không về. Không về làm gì em? Cứ cho cô ta nói hết cho cô ta, đến đây thì em có sáng mai em cứ nói. Chuối này trước bán để mà nài để ăn. Vâng. Ngọt thật đấy anh ạ. Bây giờ chín mềm lắm rồi nhỉ. Thì anh lấy một quả đi đấy, đi móc câu xem cá ăn. Đấy anh đi câu cá. Vâng, đi móc không thả đấy nhỉ. Vâng. Cái nào nó ăn thì vâng. Ăn sáng xong rồi đi làm việc. Hôm nay ngày chợ mà chả dám đi chợ, sợ con Hạnh. Vâng. Thôi em xuống phá nha. cứ ở nhà xong là giải quyết cái việc này cho nó xong đi. Mình cũng có cam đây rồi. Chúng ta là Vâng. đến này dám làm gì thì nghe thêm ít chuối là Vâng. anh nghiền chuối cho em nhé. Vâng. Em lấy xong. Ăn em. Anh nghĩ ăn sáng này là quá chất dinh dưỡng cũng nhiều đấy. Ăn chuối cũng không phải giảm cân đâu, sợ còn béo. Chuối nó có đường ấy. Vâng. Mình ăn một quả không nhiều. Nước chanh này em cho cả vỏ nó hơi đắng đắng. Vâng. Cả vỏ rất tốt em. Anh cái này câu cá. Anh mang 2 miếng này đi đem cá ăn. Cho anh qua anh nghiền chuối luôn. Vâng. Em bên lượt anh cũng tao để anh Cái gì đấy? đây. À, Đây, cho chuối vào đây anh cầm. Xong anh đi buộc lại cho. Nghiền mỗi khúc này thì vâng. Mình mới làm đấy. để anh nghiền xong một chuẩn lấy đi luôn chứ nhỉ? Nhìn nó tí anh em phải tụt. Em nước không?
con ạ. Tí con với mẹ sang nhà bố thì nếu mà bố đuổi con đi thì con bảo là bố không cho mẹ ở đây thì con cũng không ở đây đâu nhé. Con phải bảo là bố phải cho cả mẹ ở đây thì con mới ở đây, không thì mẹ con chạy đi đâu là con không có mẹ đâu. Con nói với bố bảo là mẹ cũng không muốn như thế đâu. Mẹ chỉ muốn con có đủ bố đủ mẹ để con có cuộc sống tốt hơn thôi. Còn là con phải cố gắng nói với bố nhé. Con mình sang nhà bố. Anh Hướng ơi, anh Hướng ơi, chị Tuyết ơi. Thực kiện mình khi mở được cửa vào kệ mẹ xem là nó làm xem chị ta định làm gì. Tưởng không về thật đấy. Anh gọi cảnh sát đi. Nhà đấy. Gọi cảnh sát nhé. Gọi cảnh sát đi. Đi nếu cô ta làm gì thì mình kịp thời. Cứ tưởng cô ta nói xuông chứ. Được rồi. Anh gọi cô đi đến đây đi. Để cho cô một bài học. Em ơi. Được đấy. Anh cứ gọi đi. Vâng, anh gọi này. Chú cảnh sát trước à? Vâng. Hôm nay anh có tí chuyện. Anh khả năng nhờ chú xuống nhà vợ anh ấy. Chú nhà của cái Tuyết ấy. Có một chút công việc. Cũng hơi gấp đấy chú ạ. Đáng lẽ lên cơ quan làm việc thôi, nhưng mà cái việc này thì nhờ chú xuống nhà đàm phán xong như thế nào đã, xong là mới lên cơ quan. Vâng. Vâng, vâng. Vâng, thế chú mất chút thời gian không sắp xếp xuống luôn của anh với nhé. Vâng, vâng. Rồi. Thế chào chú. Xuống. Không. Nhưng mà cũng đang làm việc một lúc nữa mới xuống. Rồi anh đi xem. Anh đi xem đuổi chị ta nhưng chị ta có về. Hay là anh cùng nhau đi. Anh cứ đi đuổi. Thì anh đi trước nhé. Khi có gì em đi ra sau. Thì em đi sau. Anh Hướng ơi, chị Tuyết ơi, sao không thấy thưa em nhỉ? Rõ ràng em thấy xe ở nhà hết mà. Hai người định trốn ở trong đấy à? Lừa em à? Em ra đây thật à? Vâng, em ra đây thật. Anh chị trốn ở trong đấy em nói. Gọi lâu lâu không thấy ai thưa. Rõ ràng em thấy xe ở trong nhà nhưng mà chắc hai người định trốn em à? Con cùng mẹ ra đây à? Mẹ bảo con ra đây ở với bố. Vâng, được nhất tí. Nhưng mà tí nữa là bố nói chuyện với mẹ một lúc, xong là có gì thì con vào nhà bố nhé. Em lùi ra tí để anh mở cửa xong cho con vào đây nói chuyện với tôi tí, xong là Nói chuyện với con à? Vâng. Sao không nói với em luôn đi? Hai mẹ con lại ra đây à? Vâng. Hôm qua Dạ, anh xuống đây. chị nói xuông chứ. Nói xuống em nói thật đấy. Em có chỗ nào đi đâu. Em bảo là
đưa cả hai mẹ con, em đưa cả con về đây ở với anh chị ấy. Rồi em đứng đây chờ chút nhé, cho con vào nhà để anh nói chuyện một tí với hai Nói mẹ luôn ở đây cũng được anh ạ. con. Anh nói chuyện riêng với con. Con không biết gì đâu. Thôi, hai mẹ con chị đã đến đây đã quấy nhiễu gia đình tôi như thế rồi thì bây giờ Hiếu con cho bác hỏi là bây giờ nhá, bác có ý kiến thế này. Đáng nhẽ chuyện này thì cũng không liên quan đến bác đâu, nhưng mà bố con ấy thì bây giờ cũng là với bác cũng là một gia đình vợ chồng rồi, thì chuyện này bác cũng vẫn phải nói. Thì bác hỏi là con, nếu mà con muốn ở đây ấy thì con ở với bố và bác, còn mẹ con đi đâu thì đi, thì con có chịu không? Nếu con không chịu thì con lại đi theo mẹ, xong là sau này con có thể là thỉnh thoảng đến thăm bố và thăm bác cũng được. Con với mẹ về ở với bố thôi, con không đi đâu. Anh ạ, đấy, anh cũng nghe thấy con nói rồi đấy. Con nó phải nó đòi vào đây ở với bố. Nhưng mà em thì không để con đi một mình được. Anh mà anh nghĩ xem, anh ở đây thì hưởng thụ hạnh phúc, mà cho mẹ con em ở ngoài kia lông bông, con của anh đi lang thang ở ngoài kia là họ cười anh ấy. Anh nghĩ xem. Con với em đi lung bông lang thang đấy hoàn toàn là do em, do lỗi của em hết thôi, không phải anh. Nhưng mà hôm nay em đã đưa con về đến nhà anh rồi thì thôi anh cũng cho con ở với anh. Còn cô đi đâu thì đi, cô không được ở cùng con đâu nhá. Đấy, bây giờ vợ chồng tôi cũng bảo là thằng cò nó ở đây, xong là chị đi đâu thì đi thôi. Còn riêng nhà tôi thì tôi không bao giờ tôi chứa chấp chị ở đây đâu. Bởi vì là chị với tôi thì bây giờ nói thật chả liên quan gì luôn. Còn anh Hướng thì anh ấy là chồng của tôi thì bây giờ anh ấy không nỡ lòng nào mà anh ấy phản bội tôi đâu. Đấy, còn hai mẹ con cô thì chị thì đi đâu thì đi. Còn thằng có ấy thì cũng hỏi rồi, bảo là theo mẹ xuống đây ở, thì bác cũng nói luôn với con là bác không cho mẹ con ở đây được. Đấy, hai mẹ con có thể là nếu mà con mà không chịu ở với bố thì muốn đi theo mẹ thì đấy là tùy con. Đấy, cô nghe thấy vợ tôi nói chưa? Anh chị cười cho em với con vào ở đây đi. Không Vì cho ở được. em cứ ở đây đứng Chả ở đây. có lý do gì mà cho chị vào đây ở cả. Bố mở cửa cho con vào nói chuyện với bố đi. Không cho mẹ con vào ở với bố đi. Không con sẽ bỏ nhà ra đi, bố không nhìn thấy con nữa đâu. Con không được nói thế. Bố rất thương con, nhưng mà con cứ ở với bố đi. Còn cho mẹ con đi làm ăn. Sau này con lớn lên thì mẹ con tìm nhau sau cũng được con ạ. Bây giờ con cứ ở với bố, xong rồi bố đưa đi học. Không được đâu bố. Con không thể cho mẹ đi lang thang được. Thế sao lại đi lang thang? Nhà con có nhà có cửa cơ mà. Mẹ con bán nhà hết rồi. Có phải là thằng con nói có đúng không? Vâng, đúng rồi chị ạ. Hay là chị xui nó Không phải nói đâu. thế? Bởi vì bố mẹ em bố mẹ em bị bệnh, em bán hết nhà cửa, cả xe của anh Hướng đi để chữa bệnh cho bố mẹ em rồi, không có nhà đâu, em không có nhà đâu. Con có nói thật không? Thật. Con nói thật à? Dạ vâng. Được rồi. Thế bây giờ bác nói với con như này nhá. Bác bố đã gọi cảnh sát rồi. Đấy, tí nữa cảnh sát xuống thì cảnh sát sẽ lấy lời khai của con. Nếu mà con nói dối, con không khai thật, thì sau này nếu mà công an mà điều tra ra mà không đúng như thế thì con cũng là người phạm pháp pháp luật và nói dối pháp luật, thì lúc đấy là bố con và bác cũng không cứu được con đâu. Nếu mà mẹ con mà dạy con nói láo thì hậu quả thì mẹ con sẽ gánh. Lúc đấy thì mẹ con cũng là người phạm tội. Con nhớ chưa? Con có nói thật không? Thật. Chị có nói thật không đấy? Thật mà. Từ trước em cũng nói với anh Hướng rồi Thôi, mà. bây giờ anh nói thế này. Cái việc bán đất bán nhà đấy là việc của em. Đây việc của Bây cô giờ đấy. là cô không phải bán đất bán nhà đi, sau là cô lại về đây ở đâu. Đấy là không đúng đâu. Còn con đấy thì khả năng của cô cũng nuôi từng này năm rồi. Những còn lại những cái năm khác thì cho con ở đây với tôi, hai vợ chồng tôi để tôi cho đi học. Xong là cô đi chỗ khác làm ăn đi. Chứ không phải là vì con thì em lại
về ở đây như thế này không đúng, cho nên là cô cứ cho con ở đây xong là cô đi làm ăn chỗ khác. Bây giờ nha, tôi nói với chị nhá, bây giờ hai vợ chồng tôi sẽ không nhất trí, hai mẹ con chị ở nhà tôi, nếu mà có ở thì cho mỗi thằng cò ở, còn chị đi đâu thì đi, hoặc là vợ chồng tôi cho chị một số tiền, vợ chồng tôi không có đâu nhưng mà đi vay mượn về cho chị một số tiền thôi, là có thể là chị đi mua đất chỗ khác làm nhà, hoặc là chị thuê ở đâu ở, xong là cho thằng cò ở đây. Nếu mà chị không đồng ý thì người thiệt thòi sẽ là chị, chứ không phải là vợ chồng tôi đâu. Vợ chồng tôi đã cho chị điều kiện như thế mà chị không chịu chấp nhận thì đấy là tại chị, chứ không phải là tại vợ chồng tôi. Đấy, bây giờ chị cho chị suy nghĩ khoảng tầm 10 phút, xong là chị ngồi ngoài này chị trả lời. Lúc đấy là trả lời câu hỏi. Bây giờ vợ chồng tôi cũng gọi cảnh sát xuống rồi, còn hai vợ chồng tôi thì bây giờ làm việc trên pháp luật thôi, không nói chuyện với chị nữa. Nói chuyện với chị thì nói thật ra thì cũng chẳng có gì để nói đâu, nói không nghe nhau thì nói làm gì. Con người hiểu biết thì chỉ cần nói thì nghe nhau, nhưng mà đằng này chị cứ khăng khăng. Hôm trước đã về làm loạn đây rồi mà hôm nay chị lại đưa con xuống đây rồi, nặng nặng ở nhà tôi thì tôi nghĩ chẳng có cái lý do gì mà cho chị ở cả. Đấy là điều kiện của tôi đưa ra, còn chị không chấp nhận thì gì. Còn anh, em nói thế có được không anh? Vâng. Anh có đồng ý với quan điểm của em không? Đúng. Bây giờ nói thật sự em có ý kiến gì em cứ nói ra hết đi. Em nói rồi. Đấy, cảnh sát có khi cũng sắp đến rồi. Đấy, cô nghe thấy vợ tôi nói chưa? Đấy, còn con nhá, thì bác đã nói như thế rồi thì tùy con lựa chọn, bác cũng sẽ cho con suy nghĩ 10 phút. Nếu mà con mà không đồng ý mà con cứ khăng khăng đòi cả mẹ ở đây thì bác và bố cũng sẽ không cho con ở đây, và mẹ con đi đâu thì hai mẹ con đi, thế thôi. Anh chị ạ, em suy nghĩ kỹ rồi em mới đến đây. Hôm nay em đến đưa cò đến đây là đến ở với nhà anh chị. Còn anh chị bảo là nhận mỗi con của em, không nhận em thì con của em mười mấy năm xa bố rồi thì nó bảo nó muốn ở với bố. Nhưng mà con ở với bố thì em không thể rời con được. Em muốn ở với con của em. Với con vợ tôi đã thân chưa biết như thế rồi thì cô phải hiểu. Đấy, sắp đến rồi. Sắp đến à? Ôi, lâu lắm rồi. Sẵn nha. Chào em nhé. Lâu lắm mới gặp em. Chào chị nhé. Mời em lên nhà nước. Em mở cửa cho. Đấy, cảnh sát đến rồi, hai mẹ con lên nhà. Có gì thì nói với cảnh sát luôn. Đi vào nhà đi con ơi. Chú ơi, lên ngồi đây. Rồi. Đây, hai mẹ con ngồi đi. Con ơi, ngồi đây con ơi. Ngồi đây. Ngồi gần bố. Chú dạo này vẫn khỏe chứ? Công tác tốt chứ? Dạo này em vẫn bình thường thôi. Công việc hơi nhiều. Bận một chút. Vâng. Chú là cảnh sát giỏi, cơ động thì lúc nào cũng phải đi chỗ nọ chỗ kia chứ nhỉ? Thì Vâng. tính Anh chất ơi. công việc. Vâng. Anh xin lỗi chú nhé. Lấy cái bàn xuống đây đi anh. Xuống đây để làm việc cho nó rộng. Vâng. Thế thì đây con Rõ ràng luôn. đây rồi. Ủng hộ đi. Con cầm cái ghế này cho bố. Cho tôi nó rộng đi. Cho nó thoải mái. Đấy, anh nhìn cái thôi. Đây, con ở chỗ đây ngồi. Đấy, chị bây giờ có chuyện gì ngồi bên dưới để nói chuyện với cảnh sát. Em ra ngồi góc kia. Để anh đi lại kia. Chị dạo vẫn khỏe chứ chị? Vâng, chị cũng bình thường. Cũng khá lâu rồi không được gặp chị. Nên là anh nhớ chị. Vâng. Sao này cũng đi công tác nhiều quá. Anh biết là chú bận rồi nhưng mà thôi lại anh hỏi chú. Đáng lẽ việc này thì cũng lên cơ quan làm việc mà thôi thì
chú bất chút là thời gian xuống nhà anh cũng có chút là công việc bàn trong gia đình. Uống nước đi. Đưa đi chú. Thế mục đích là hôm nay là anh gọi em đây là có việc gì anh nhỉ? Vâng, thế này nhé, chú anh nói chuyện với chú thế này là công việc của anh là mời chú đến đây là cũng là cái thông tin mới. Việc này thì cũng dài dòng lắm cho nên là cũng lâu rồi. Anh Cho nên là anh cứ kể chút đầu đuôi cho chú biết. Vâng. Vâng. Đây là thằng này là con trai của anh. Vâng, và thất lạc với nhau là hơn 10 năm rồi. Bây giờ mới tìm thấy bố. đây là con Cũng trai là của anh à? vâng, cũng là do mẹ của con này là cũng lối của mẹ thôi. Đấy. Đây là mẹ của Hiếu, đây thằng con này tên là Hiếu. Và giới thiệu chú là đây là nói đúng mức là người quen, người yêu cũ của anh cách đây mười mấy năm nay rồi, từ thời điểm còn ở trường đại học cơ, quen biết nhau. Thế là hai người cũng có yêu nhau. Xin lỗi vợ nhé, anh kể chuyện cũ Không một tí, sao đâu mà, nhưng chuyện mà quá vợ khứ bỏ rồi. qua cho anh nhé. Em thôi, sao đâu. Thế là hai người cũng yêu nhau mà cũng xác định là lấy nhau, nhưng mà về thời gian là quá trình thì đã có thay đổi. Nên là đây là cô Hạnh, tên là Hạnh. Thế là cô Hạnh cô về quê, thế là cô cũng không lên nữa. Xong là về sau là tôi cũng có thời gian tôi cũng ở nhà, anh cũng có thời gian ở nhà chờ đợi mà không thấy tang tích gì. Đến thời gian này thì cô Hạnh cô mới mang con về thì bảo là đây là chính là con của tôi, của anh. Thế anh không tin. Về sau anh cũng đi mang đi xét nghiệm ADN thì cũng chính xác là chính xác là con của anh. Anh có đi kiểm tra rồi đúng không? Vâng. Thế là bây giờ hai mẹ con thì muốn đến ở cùng anh, nhưng mà thật sự thì điều kiện này thì anh với vợ anh không nhất trí, không đồng ý, thì nhờ chú xuống xem xét và giúp đỡ anh. Đấy, thế chú ạ. Công việc của anh. Chị Hạnh đúng không nhỉ? Vâng. Tôi xin phép hỏi chị một số câu nhé. Vâng. Thế tại sao mà trong cái quá trình mà thời gian lâu như vậy mà con trai của chị cũng đã lớn rồi, mà cái thời gian vừa có thai, tại sao chị không lên tìm anh Hướng đi mà bây giờ hiện tại chị lên đây làm gì? Muốn để anh Hướng nhận con hay là tình trạng như nào? Trước đây là tôi với anh Hướng yêu nhau. Trong quá trình chúng tôi yêu nhau thì mẹ anh Hướng cũng có cấm. Và tôi xin phép anh Hướng đi về quê thăm bố mẹ, thì về đến nhà thì bố mẹ bị ốm nặng và tôi cũng bán xe của anh Hướng đi, bán cả điện thoại đi là không có gì liên lạc với anh Hướng. Và sau đó một thời gian thì tôi mới phát hiện là tôi có con với anh Hướng, thì tôi có lỗi với anh Hướng thì không dám lên tìm anh Hướng nữa, sợ anh Hướng chửi. Xong là bố mẹ tôi bị bệnh thì tôi cũng bán cả nhà cả xe đi hết, không có cái gì. Bây giờ tôi một mình tự nuôi con lớn được 13 năm nay, cũng đi làm thuê làm mướn khắp nơi để nuôi con thôi. Bây giờ tôi đến đây thì muốn tìm bố cho con, để con có bố có mẹ thế rồi, không có gì ngoài ý khác cán bộ. Cháu Hiếu đúng không nhỉ? Cháu cho chú hỏi một chút nhé. Vâng, Thế là từ nhỏ đến giờ là hai mẹ con cháu đang ở đâu? đi làm thuê ạ. Đi làm thuê. Vâng. Hiện tại là hai mẹ con sinh sống ở khu vực nào? Ở trọ ở quán bún ạ. Đi ở trọ thôi. Vâng. Quán bún ở trong này. Ở gần đây thôi chú ạ. Cũng ngay ở đây à? Vâng. Thế là bây giờ là hai mẹ con không có nhà. Vâng. Thế cái căn nhà cũ khi mẹ bán thì cháu có biết không? Có, với mẹ bảo là bán đi chữa bệnh cho ông bà. Bây giờ chú hỏi cháu này. Bây giờ hiện tại cháu cũng đã lớn rồi. Bây giờ mục đích của cháu đến đây tìm bố là muốn ở cùng với bố hay là ở cùng với mẹ? Cháu muốn ở cùng với bố với mẹ. Là cháu muốn sinh sống và ở cùng với bố và mẹ luôn. Vâng.
Bây giờ tôi xin phép nói chuyện với chị và cháu ấy nhá. Là bây giờ chị cũng biết rồi đấy, cho anh Hướng đây, thời gian mà chị không ở đây thì anh Hướng cũng đã có vợ rồi. Hiện tại anh Hướng đã có giấy đăng ký kết hôn với chỗ chị Tuyết đây, là người vợ hợp pháp trên pháp luật, được pháp luật bảo vệ. Bây giờ tự dưng mà chị bây giờ bảo là chỗ Hiếu là con của anh Hướng mà chị về đây sinh sống thì không hợp lý đâu. Bây giờ chỉ có một cách như thế này: một là Hiếu đây nhận lại bố cho anh Hướng, là để Hiếu về đây sinh sống với anh Hướng. Hai là Hiếu sẽ phải đi theo chị và sinh sống ở đây khác. Hiểu rõ không? Cháu có hiểu không Ngọc? Hiếu? Cháu hiểu. Chưa hiểu thì bây giờ xin phép chú cảnh sát nhé. Thì hai mẹ con ấy thì hôm trước cũng đã về đây rồi. Thì chú chị Hạnh ấy thì hôm qua, chính xác là hôm qua là có đến đây, là chị Hạnh cũng làm hung hăng lắm, cứ bảo là thế này thế kia, thì quyết tâm là về ở nhà chị. Thì bảo là nếu mà anh Hướng cũng với chị cũng đã ra điều kiện rồi, ra điều kiện là tức là cho hai mẹ con là một thì cháu Hiếu thế sẽ ở với lại bố và chị sẽ chăm sóc cháu. Chị vẫn đồng ý rồi Chị gì? đồng ý, nếu mà một mình thằng bé thì chị vẫn đồng ý. Thì cũng cùng anh Hướng thì gọi là cho cháu nó đi học, ăn học cho nó đến nơi đến chốn, xong là sẽ cho mẹ cháu là một số tiền. Dù có gia đình chị cũng khó khăn nhưng mà có thể đi mượn đi vay cho chị Hạnh một số tiền để chị đi mua nhà chỗ khác hay là đi thuê ở đâu chỗ khác đấy. Nhưng mà chị Hạnh nhất quyết là không chịu đi đấy. Không chịu đi thì cứ đòi là anh Hướng ở đâu thì chị phải ở đấy cơ, còn như thế nữa. Thế cho nên là chị không có cách nào, cho nên mới gọi cảnh sát xuống để mà giúp gia đình chị chuyện này. Rồi. Chị ơi, tại sao chị lại có những cái ý định như vậy? Tại vì con của tôi xa bố hơn mười mấy năm, thì tôi muốn con của tôi có đủ có cả bố và cả mẹ. Bởi vì con của tôi đi học thì bị các bạn chê cười cũng có bố, thì tôi muốn ở đây để có cả bố và cả mẹ vì tương lai của con. Bây giờ tôi nói với chị này, cái chuyện chị với anh Hướng đấy là chuyện quá khứ rồi. Mặc dù hai người đã có một đứa con, nhưng mà thời điểm đấy hai người chưa đăng ký kết hôn, là không có giấy tờ gì hợp pháp cả. Bây giờ hai người này đang là vợ chồng hợp pháp, được pháp luật bảo vệ. Bây giờ chị chen vào cuộc sống của người ta là phá vỡ hạnh phúc của người khác, như thế là vi phạm pháp luật đấy, chị biết không? Đấy, cô nghe thấy cán bộ nói gì chưa? Cho nên là tôi đã nói cái này từ trước rồi. Cô cũng sẽ con người hiểu biết thôi. Nên hôm nay cô cứ nghe cái cán bộ là người cầm cân ở giữa và nói xem mà cô còn có gì thắc mắc không. Cô suy nghĩ kỹ đi. Theo như tôi được biết thì anh chị đây cũng là một người hiểu biết. Anh chị đã đồng ý là cho con Hiếu đây về ở cùng, chăm sóc, nuôi dạy. Chị không có điều kiện thì bây giờ anh chị cũng có chu cấp một khoản tiền cho chị. Tại sao chị không đồng ý với cái điều kiện của anh chị đưa ra? Nhưng mà làm thế là thiệt thòi cho con của tôi quá cán bộ ạ. Lúc thì ở với bố, lúc thì ở với mẹ thì không có đủ bố đủ mẹ. Con của tôi thì cũng không tâm lý cũng không ổn, cho nên tôi mới về đây là muốn con của tôi ở với anh Hướng. Nhưng mà con của tôi thì lại không muốn xa tôi, thì tôi ở với con của tôi thôi. Bây giờ tôi nói với chị này, cái điều kiện của chị ấy muốn hai người ở cùng nhau và có cả con nữa thì điều đấy là không thể. Bây giờ con của chị chỉ có thể là ở với chị hoặc là anh Hướng thôi, hiểu rõ rồi đấy. Cán bộ ạ. Tôi thì muốn con của tôi ở với anh Hướng đây thôi. Tôi thì không có mục đích gì đâu. Thì con của tôi cũng không có bố từ rất lâu, thiếu bố, thiếu tình cảm của bố. Thì con thì càng ngày càng lớn, thì tôi muốn con ở với bố cho nó có tình cảm cha con, và tôi thì không xa được con của tôi. Thì tôi muốn cán bộ xem cho tôi mẹ con tôi ở với nhà anh Hướng, xem có hướng giải quyết như thế nào không.
Cái việc mà chị muốn ở cùng với anh Hướng thì điều đấy là không thể. Và bây giờ hiện tại là bây giờ có con cũng đã lớn rồi, bây giờ con sắp trở thành 18 tuổi rồi, có thể tự quyết cái việc đấy. Nhưng mà bây giờ chị muốn là cả con và anh Hướng ở cùng nhau, thế giờ chỗ chị Tuyết này làm thế nào, giải quyết như nào? Tôi ở đây chỉ ở với con thôi, không ở với anh Hướng đâu, nhưng mà ở gần con của tôi thôi. Thế bây giờ bảo không không muốn ở gần gần anh Hướng, thế còn đòi ở nhà tôi làm gì? Chị còn đòi ở nhà tôi làm gì? Bởi vì em thì theo con thôi chị ạ, em ở đây cũng có ý đồ gì đâu. Cô phải biết đây là không phải Cố nhà tình tôi, là không biết riêng đây là chị. nhà vợ tôi thôi, cho nên là cô phải suy nghĩ ở chỗ đấy, không thể cô đến đây mà ở như thế được. Đấy Đấy, cháu Hiếu ạ, bây giờ cháu đi theo mẹ thôi. Nếu mà mẹ nhất quyết như thế thì cháu đi theo mẹ đi. Sau là tới này khi nào cháu nhớ bố thì cháu có thể đến đây thăm bố bất cứ lúc nào. Đấy mẹ, bây giờ mẹ con nhất quyết như thế thì bây giờ chẳng có cách nào giải quyết đâu. Cảnh đấy sát cũng thế thôi. con ạ, Đúng rồi. bác nói thế mà bác Tuyết cũng đồng ý là con ở đây với bố, nhưng mà là mẹ của con lại bảo ở cùng như thế này, bác Tuyết không nhất trí đâu, cho nên là con là cũng lớn rồi, con có thể là con đi theo mẹ đi làm ăn ở chỗ khác, xong là bố sẽ ủng hộ tiền con, xong là sau này con lớn trưởng thành đấy, con tìm được việc công ăn việc làm, xong là lúc đấy con không về với bố cũng được, xong bố sẽ tạo điều kiện là làm nhà làm cửa cho con ở. Đấy bây giờ chỉ nói như thế thôi. Con đi đâu? Thế là cho con thương lượng với mẹ ở đây với bố bác được không? Không được đâu con ạ. Lúc nãy từ nãy bác đã bảo rồi. Con thì có thể được nhưng mà mẹ con thì bác sẽ không bao giờ chấp nhận. Chẳng nhẽ bố con lại lấy hai vợ à? Bây giờ con thử nghĩ xem đi. Bây giờ bác không muốn nói điều này trước mặt con đâu. Con là tuổi rất còn trẻ thì bác cũng biết là chắc chắn con sẽ ảnh hưởng về tâm lý, nhưng mà con cũng biết rồi đấy. Bây giờ bố với mẹ là vợ chồng hợp pháp, còn mẹ con thì trước đây thì cũng là chuyện quá khứ, có con là chuyện quá khứ thôi. Thế là bây giờ mẹ con đến đây, mẹ con cố tình phá vỡ hạnh phúc của bác và bố thì bây giờ con cũng biết rồi đấy. Thì bố với bác cũng bảo là cho mẹ con một số tiền để mẹ con đi mua nhà hay là thuê ở ngoài, mà mẹ con vẫn không chịu. Thì bây giờ lại đến con nó là như thế nào? Nếu mà con cứ nhất quyết như thế thì bác với bố cũng cho con đi theo mẹ con, đi đâu ở thì đi thôi. Thế con ý con thế nào? Cho con xin mẹ ở đây, không thể cho mẹ đi lang thang nữa được. Sao lại lang thang? Bác bảo là cho một số tiền cho mẹ đi ra ngoài ở cơ mà mẹ con vẫn không chịu. Thì ý con như thế nào? Ý con là con vẫn là muốn mẹ con ở cùng con à? Đấy con bác cũng nói với con như thế Bố rồi. cho con xin mẹ con ở đây được không? Đã Bố bảo rồi. cũng nói từ nãy rồi con ạ, chỉ nhận con ở cùng với bố thôi, còn mẹ của con thì còn có bác Tuyết nữa, vợ của bố nữa, cho nên là bố không chấp nhận được mẹ của con ở đây, cho nên là con cũng hiểu rồi, con cũng biết là con cũng muốn bố với mẹ ở gần nhau, nhưng mà bây giờ bố với mẹ con không phải là vợ chồng với nhau, cho nên là không chấp nhận được điều con theo ý của con. Đấy, còn bác Tuyết đây nữa thì tôi bố chẳng biết nói gì, nhưng mà là con bây giờ là con cũng lớn rồi thì con nếu mẹ con nhất thiết vào ở cùng thì chắc là con cũng phải đi theo mẹ đi làm ăn thôi, chứ còn bố không quyết được việc này đâu con ạ. Nếu một mình con ở đây thì được. Hiếu ạ, bây giờ anh Hiếu ạ, bây giờ con nó đã nói như vậy rồi thì bây giờ bác nói với Hiếu này nhé. Con có thể là con đi bây giờ con đi về nhà trọ đi. Giờ tí nữa mẹ với lại bác với lại cảnh sát giải quyết xong công việc xem thế nào thì lúc đấy mẹ con sẽ về nói chuyện với con sau. Được không? Được. Nhá. Vâng. Đấy, chị bây giờ chị nếu mà chị muốn giải quyết chuyện này ổn thỏa thì chị hãy cho con đi về chỗ nhà trọ đi. Cảnh sát thấy chị nói thế có đúng không? Bởi vì là chuyện này tốt nhất không muốn cho trẻ con xen vào làm gì cả. Chị là người có tội có lỗi với con. Tôi đang nghĩ là chị
mục đích của chị là chị vì bản thân thôi. Vậy thì con cứ lên chỗ phòng trọ nhé. Về đây chuyện người lớn của bố với lại của mẹ con. Đấy bây giờ con Thế cứ là lên nhà con, trọ đi. lên nhà trọ. Em cô đưa con lên nhà trọ xong rồi cô lại xuống đây nói chuyện. Thôi hay là con đi bộ đi để cho mẹ con ở đây giải quyết nốt, không cảnh sát người ta không có nhiều thời gian như thế đâu. Được Vâng. không? Được. Thế con tích tắc rồi con, Con đi nhé, bộ đi. đi dần nhé. Ở đây cũng gần thôi. Đấy Con chị đi thấy thế lên nào? chỗ quán trọ đấy chờ mẹ nhé. Bây giờ tôi không muốn một cái thằng bé nó ở đây nó nghe mọi chuyện do cái người lớn gây ra. Tôi thì không phải mẹ nó đâu, nhưng mà tôi nói thật sự tôi rất là hiểu tâm lý của con trẻ. Cho nên là tôi cũng biết là mục đích của chị. Nếu mà chị vì con thì chắc chắn chị không muốn con nghe những cái chuyện mình đang nói trước mặt con như thế. Thế chị ạ, thì chị bảo là đưa một khoản tiền, với lại anh Hướng bảo đưa một khoản tiền cho tôi, cho em. Thì em thì là thân con gái thì em đi cho tiền em thì em cũng không làm được nhà, em con gái em không làm được nhà, mà em đi thì con của em phải đi theo em. Nhưng mà con của em thì lại bảo là muốn ở cùng với bố cơ, nó muốn có bố. Thì hôm nay cho dù thế nào thì có cán bộ ở đây thì tôi sẽ không đi đâu hết, mà con của tôi thì nó muốn ở với bố thì tôi phải ở theo con của tôi, làm thế nào thì làm, thì tôi vẫn cứ ở đây thôi, ở đây theo con thôi. Bây giờ là ý của chị là nhất quyết là muốn ở nhà này cùng với anh Hướng, chị Tuyết đây. Anh Hướng với chị Tuyết bảo cho con ở đây thì tôi ở theo con thôi. Bây giờ được rồi. Cảnh sát ạ, bây giờ có chú cảnh sát đây chị cũng nói luôn nhé. Thì chị cũng nghĩ rồi. Chỗ chị Hạnh ấy, không phải là chị là con người không hiểu biết, mà là chị cố tình là chị làm như thế là với mục đích. Nếu mà chị cũng nghĩ rồi, nếu mà chị Hạnh đây mà nghĩ về tương lai cho đứa con ấy thì chị Hạnh không nên cố tình như thế. Nếu mà chị cố tình như thế thì chắc chắn chị sẽ có cái ý đồ gì rồi. Bây giờ nhá, chị lúc nào chị cũng bảo là vì tương lai thằng con thì mới lên tìm bố. Nếu mà chị vì tương lai thằng con nhá, thì bây giờ vợ chồng tôi vẫn nhận con của chị ở cùng. Nhưng mà chị nhất quyết chị không chịu. Chị lúc nào chị cũng bảo là chị muốn ở cùng con cơ. Thế thì cái đấy là có phải là do chị cố tình không? Đấy, cái đấy là không bao giờ chị nghĩ cho Không bản cố thân tình thằng đâu con. chị ơi, con của em thì không thể xa con được, không thể cho con của em ở với anh Hướng được. Thế không muốn xa con, thế tại sao chị đưa con lên đây tìm bố nó làm gì? Em muốn con của em có cả bố cả mẹ. Cả bố, nhưng mà chị biết là tôi với anh Hướng là vợ chồng hợp pháp rồi mà, sao chị cố tình thế? Anh Hướng, mẹ anh Hướng bảo em ở nhà ngoài kia, nhưng mà anh Hướng thì không chịu ở ngoài kia, thì em mới chọn cách là cho con của em vào đây ở với anh Hướng. Gia đình anh Hướng rất là tốt với chị rồi, nhưng mà chị cố tình chị không chịu ở nhà ngoài mà cũng không chịu ở, thì bây giờ anh Hướng ở đây thì chị lại đòi vào đây ở. Ở nhà ngoài anh Hướng không chịu về đâu. Em ơi, Về thì bây giờ chúng tôi đang vợ chồng cơ mà, chị không cô biết nói à? thế mà nghe được à? Cô nói như thế là chả vô lý à? Bây giờ nhá, nhiều lúc tôi cũng muốn nói căng với cô, nhưng mà vì còn có con ngồi ở đây không dám nói, ngại. Không phải ngại mà mình chẳng nhẽ mình người lớn mình cãi nhau trước mặt con. Cho nên là cô phải biết, tôi với mẹ tôi đã sẵn sàng cho cô ở một cái nhà ngoài trung tâm xã, nhà to đấy rồi, cho cô ăn ở đấy, xong là đi làm, xong cho con ăn học đàng hoàng. Mà cô còn không nhất trí, cô cố tình vào đây ở, bắt con phải ở cùng bố với lại ở đây như thế này. Cô thử suy nghĩ làm như thế có nên không?จะphải cướp chồng người khác à? Làm như thế có ảnh hưởng đến tâm lý của vợ tôi không? Cho nên là cô phải suy nghĩ. Con đòi theo Ý bố bảo, cơ. Con đòi theo bố thì bây giờ nhá, có Cho bố con ở ở với đây mà. bố. bây giờ tôi nói với cô, Con ở với bố xin thì phép em không thể xa con cán được. bộ là đấy, là anh đã cho cái nhà trung tâm ngoài kia cho hai mẹ con ở rồi, nhưng mà cô còn không nhất trí, cố tình đòi vào đây ở cùng. Thì bây giờ là tôi đã nói với cô rồi, với lại cả vợ tôi nữa, đồng ý cho con ở cùng đây, hai vợ chồng tôi nuôi cho nó thành người, cho đi học. Thế mà cô vẫn không chịu, mà cho cô một số tiền, xong là cô có thể là cô đi làm ăn nơi xa,
hoặc là đi mua đất mua nhà mà cũng không mà chịu. cũng không chịu, thì bây giờ cô còn có ý định gì nữa? Đấy, tôi nói như thế là cô cũng thừa hiểu rồi chứ. Cho nên là các vụ việc này là cũng là hai vợ chồng tôi đã quá nhường nhịn và tình cảm với cô rồi, thương lượng lắm rồi, thì cô vẫn cố tình không hiểu. Cho nên là cái vụ việc này thì bây giờ mới nhờ đến cảnh sát đến. Giờ tôi giao trách nhiệm cho cảnh sát, cho chú cảnh sát làm việc. Cho nên là chú cứ làm đúng luật đi, không nhường nhịn cô Hạnh này đâu. Đấy, cô biết rồi chứ. cảnh sát có bắt tôi thì tôi cũng vẫn ở đây thôi, nhất quyết là tôi không đi đâu hết. Con của tôi ở đây thì tôi cũng ở đây. Chị còn dám thách cả thế ra. Bây giờ cái việc này xin phép mà mọi người nhá, tôi chặn nhá. Giờ tôi nói với chị này, bây giờ chị mà cố tình ở đây thì hiện tại tôi có quyền tôi mời chị lên đồn để giải quyết, chứ không phải ngồi đây nói chuyện với chị đâu. Nhưng mà bây giờ về tình về lý, bây giờ tôi muốn hỏi ý kiến ở chỗ chị Tuyết này, là bây giờ chị muốn giải quyết như thế nào? Một là để tôi mời chị Hạnh này lên trên phường nói chuyện. Hai là chị xem là về tình về lý thì là thứ nhất là chị ấy là cũng ở với con lâu năm rồi, bây giờ là con cái thì là cũng lớn rồi, cũng muốn ở cùng với anh Hướng đây. Bây giờ chị xem là như thế nào, cái ý của chị thôi, chứ cái quyết định thì vẫn là của em. Vâng, xin tôi cũng rất là cảm ơn chú cảnh sát trước. Thì bây giờ cũng em xin phép hỏi anh nhé. Vâng, em cứ hỏi đi. Tình trạng câu chuyện như thế này thì nó quá phức tạp rồi. Thứ nhất thì chỗ chị Hạnh thì cũng khăng khăng là không chịu đi đâu. Mà không chịu đi đâu thì cho tiền thì chị Hạnh cũng bảo là thế này thế kia, cũng viện lý do này lý do nọ. Thì bây giờ em biết chú chị Hạnh chỉ có muốn lấy anh thôi, chứ không phải là vì tương lai của đứa con đâu. Đấy, thế thì bây giờ em cũng, anh là chồng em thì em vẫn biết là vợ chồng mình là vợ chồng hợp pháp, nhưng mà hạnh phúc của mình ấy thì chắc chắn thì cũng không muốn ai cướp mất hạnh phúc của mình đâu. Nhưng mà bây giờ em cũng nhìn thằng bé em cũng thấy rất là thương. Thì tuy nhiên thì bản thân em thì em cũng không sinh được con đâu, nhưng mà thật ra thì con người mà, nếu mà một khi mà người ta muốn cố ý một cái gì đấy thì người ta sẽ bằng mọi giá, người ta sẽ tranh giành bằng được. Nhưng mà còn em ấy thì em cũng nghĩ như thế này, dù có tranh giành cái gì của người khác, thuộc về người khác không phải thuộc về mình, thì sau tất cả rồi thì nó cũng chẳng có cái gì cả. Nhưng mà chị Hạnh cố tình là chị Hạnh không chịu hiểu và không chịu nghe mọi người nói, thì chị cứ làm khăng khăng làm theo ý của chị. Thì bây giờ em chỉ hỏi anh là bây giờ là, một là anh sẽ đưa hai mẹ con chị Hạnh đi về nhà anh ở, còn em thì em sẽ chọn sống một mình. Thì hai vợ chồng mình có thể là có nợ mà có duyên mà không có nợ với nhau thì mình sẽ không ở với nhau nữa. Thì tới này thì em sẽ với anh ly hôn cũng được, bởi vì mình cũng chẳng có con cái gì ràng buộc nhau đâu. Em vẫn biết anh là một người đàn ông rất là tốt, thì giúp đỡ em vượt qua những bao nhiêu cái khó khăn thì em mới trưởng thành như ngày hôm nay. Thì em rất là biết ơn anh, nhưng mà bây giờ cái tình huống của anh như thế thì thật ra thì chuyện là chuyện quá khứ, nhưng mà bây giờ giải quyết không được rồi, cả cảnh sát cũng giải quyết không được rồi. Thì bây giờ bảo bắt chị Hạnh đi, thì nếu mà theo về luật thì không biết là có cần phải bắt chị Hạnh không, thì điều này thì chị không nắm được luật, chị không biết. Nếu mà chị Hạnh vẫn khăng khăng đòi ở đây thì riêng chị không bao giờ cho ở, bởi vì là không lý do gì mà cho chị Hạnh ở đây cả. Đấy, thì nếu mà anh Hướng mà không ra quyết định được câu chuyện trong việc gọi là trong cái việc hôm nay giải quyết ở đây, thì em sẽ cho anh đi về nhà ở, xong là coi như là vợ chồng mình không còn gì nữa. Đấy, Em bây cho giờ anh lựa chọn này. bây giờ cô nghe thấy vợ tôi nói chưa? Bây giờ tôi nói với cô nhá, với lại trước mặt cán bộ
với lại vợ nữa. Bây giờ là anh chỉ chọn em thôi, anh không bao giờ phải bỏ em xong là đi về ở với cô Hạnh đâu. Cho nên là em cứ cái việc đấy thì anh không thể sống thiếu em được. Cái đầu tiên là anh sẽ chọn em và con, nhưng mà bây giờ là cô Hạnh cô cũng bảo là nếu chọn cả con thì mẹ cũng ở đây, như thế thì thôi, con bây giờ cũng lớn rồi thì bây giờ tôi sẽ chọn vợ tôi cho con đi về cùng cô đi nơi khác làm ăn. Sau này con lớn, con cũng biết nhà biết chỗ ở rồi, sau này con có hiếu có đức thì con khác về tìm đến bố thôi. Đấy, cho nên là tôi cũng chỉ nói với cô như thế để cho cô hiểu rõ luôn, chứ còn không phải nói gì nhiều vòng vo nữa. Đấy, chị cũng nghe hết rồi đấy. Cảnh sát ạ, sáng nay hai mẹ con của tôi cũng đến gặp anh Hướng với chị Tuyết đây rồi. Thì con của tôi bảo là nếu mà bố không cho tôi ở cùng con thì đến lúc đấy thì con của tôi sẽ bỏ nhà ra đi. Thì đến lúc đấy thì nó bỏ nhà ra đi thì nó xảy ra chuyện gì thì không ai biết trước được. Và anh Hướng cũng không có, đến lúc đấy mình mất con ấy, anh Hướng ạ. Mà em muốn xin cán bộ chị Tuyết anh Hướng cho con của em ở đây, thì em ở đây không có ý đồ gì khác đâu, em chỉ muốn ở cùng con của em thì chăm sóc của con của em thôi. Thì con của em thì muốn ở với bố thì em cũng không có cách nào khác. Cảnh sát trước ạ, bây giờ chị nói thật ra thì do anh Hướng cũng đã nói như vậy rồi, thì anh cũng nhất quyết bảo là thôi thì dù chuyện gì xảy ra thì anh vẫn ở bên chị. Thì bây giờ chị cũng, nếu mà chị Hạnh nhá, bây giờ tôi sẽ có một số điều kiện cho chị. Nếu mà chị cảm thấy mà chị sống được cùng gia đình tôi thì chị sống, mà chị cảm thấy là điều kiện tôi đưa ra chị thấy cảm thấy là quá đáng đối với chị thì chị tự mình ra đi. Tôi không bao giờ tôi hoan nghênh chị ở lại, và tôi không phải là tôi không hiểu biết hay là tôi như thế nào thế kia, nhưng mà tôi cũng vì chồng tôi. Nhất là tôi thấy chồng tôi là cũng một người cũng gọi là chúng tôi cũng sống vì nhau, mọi khó khăn hay như thế nào đấy là chúng tôi cùng nhau gánh vác. Nhưng bây giờ chồng tôi đã lựa chọn tôi như vậy rồi thì tôi cũng nói với chị, nếu mà chị cố tình chị ở đây nhá. Vâng, sao? Không, anh cứ để cho em nói. Nếu mà chị Cho cô ta nếu mà chị cố tình ở đây nhá, thì một là chị ở đây tự đi làm ăn nuôi sống bản thân mình và nuôi cả con của chị nữa. Đấy. Cảnh sát cứ ghi vào xem, nếu mà chị Hạnh mà không chấp nhận được cái điều kiện này thì chị Hạnh tự ra đi. Thứ hai, nếu mà tôi mà phát hiện chị ở đây, chị mà có ý đồ xấu gì đấy, nhà tôi có camera hết rồi, tôi sẽ theo dõi chị từng bước chân chị đi. Đấy, từ cái lời ăn nói với chồng tôi, nếu mà chị mà có ý đồ gì để mà hãm hại hai vợ chồng tôi hoặc là hãm hại tôi để cướp chồng, thì lúc đấy tôi có quyền gọi cảnh sát đến bắt chị đi luôn. Những cái đồ dùng gì của nhà tôi thì ở kia, ở cái bếp kia là tôi sẽ cho chị sống ở cái nhà bếp bé này, có nồi có niêu, tôi sẽ cho chị, gọi là chị sẽ tự nấu ăn bình thường. Mà trong khi đó chị tự đi kiếm tiền mua gạo, mua mọi thứ, chị tự nấu ăn và cho con ăn, không liên quan gì đến hai vợ chồng tôi cả. Bởi vì chị thích ở đây mà, đúng không? Ý của chị là chị muốn ở đây, thì bây giờ chị, nếu mà chị chấp nhận cái điều kiện tôi đưa ra thì chị sống được thì chị cứ sống. Mọi thứ của gia đình tôi, từ thóc, từ gạo, từ gì chị không được sờ vào. Đấy, rau cỏ vườn ở đây, chị muốn ăn thì chị có thể là xin phép tôi, hoặc là tôi sẽ cho một ít đất chị tự làm, trồng rau, chị tự kiếm sống. Nếu mà
tôi mà phát hiện chị có ý đồ định gọi là có một cái điều, một cái lời nói với chồng tôi như kiểu là có hàm ý gọi là tình tứ với nhau ấy, thì lúc đó nhá, chị đừng có trách tôi nhá, đừng có trách tôi là tôi không nói trước. Đấy, điều kiện của tôi chỉ như vậy thôi. Chị ở nhà tôi nhá, chị vẫn phải trả tiền cho tôi. Chị đi bán hàng hay là chị kiếm sống bằng cái nghề gì tôi không cần biết, nhưng mà chị phải nộp tiền hàng tháng cho tôi. Chị ở ngoài thì chị cũng đi ở trọ người ta, chị cũng phải mất tiền thuê đúng không? Thì bây giờ chị ở nhà tôi, chị cũng vẫn phải nộp tiền thuê, nộp tiền trọ mỗi một tháng. Tôi không lấy nhiều đâu, một tháng chị cứ nộp vào đây cho tôi 3 triệu, cả tiền điện tiền nước chị dùng và sinh hoạt hàng ngày. Nhưng mà miễn là chị không được ăn cơm cùng với chồng tôi. Đấy, còn đi học đi hành nhá, con của chị nhá, đi học thì anh Hướng và tôi, anh Hướng là con của anh Hướng, thì anh Hướng vẫn, tôi vẫn cho phép anh Hướng chu cấp tiền cho con học đàng hoàng. Đấy, còn cái chỗ mà ăn uống ấy thì chồng tôi có đưa cho thằng con như thế nào đấy là do chồng tôi, chứ không phải do chị đòi hỏi. Bây giờ nếu mà chị cảm thấy mà cái điều kiện tôi đưa ra chị ở được thì chị sẽ ký vào cái cam kết ở đây trước mặt cảnh sát luôn. Xong là chị cũng nhờ cảnh sát trước là làm một tờ cam kết cho chị ấy, chị ta ký vào đây. Nếu mà xảy ra chuyện gì, bản thân chị mà xảy ra chuyện gì nhá, ngộ độc hay là tất cả mọi thứ thì chỉ có biết chị Hạnh thôi. Đấy, còn ngoài ra thì điều kiện của chị chỉ là đưa ra như thế thôi. Còn ngoài ra thì nếu mà chị Hạnh làm được như thế thì chị Hạnh cứ ở. Rồi. Nhưng mà phải cam kết hết. Có nghĩa là bây Tao giờ tha đây, có hết rồi. hiện Đấy. tại là bây giờ là chị sẽ đồng ý cho chị Hạnh ở đây. Nhưng mà Bây giờ ở anh căn Hướng, bếp, đúng vâng, không? vâng. Bây giờ không phải là đồng ý, chị không phải là đồng ý, nhưng Rồi, mà rồi. anh Hướng anh cũng bảo là không bỏ được chị. Thì bây giờ chị Hạnh không chịu đi thì chị Hạnh khăng khăng làm như thế, thì bây giờ chị ra điều kiện như thế. Nếu mà chị Hạnh cảm thấy đọc những cái điều kiện này, chị đây chú cũng viết ra hết đây rồi. Chị Hạnh cảm thấy mà chị ở được thì chị cứ ở. Đấy, mọi điều tôi nói ra hết rồi nhá. Không được lánh phén với chồng tôi. Chỗ Đấy. chị Hạnh này, trước khi chị Tuyết đưa ra những cái lời như vậy thì tôi cũng đã ghi chép đầy đủ rồi, và tôi cũng đã ghi ở đây một cái biên bản. Khi mà chị đọc kỹ lại cho tôi, chị đọc hết đi, ngẫm lại đi, chị làm được thì chị hãy ký vào đây. Sau khi chị ký vào cái biên bản này nhá, nếu mà chị có một cái sai phạm gì đấy thì lúc đấy không phải là tôi mời chị lên phường đâu, mà lúc đấy tôi sẽ bắt chị lên tòa để giải quyết, và lúc đấy chị sẽ phải ngồi tù đấy. Thì rõ chưa? Chú cảnh sát cho chị nói thêm một ít một cái điều kiện nữa. Tại sao mà tôi phải nói như thế? Bởi vì là tôi không muốn cho thằng bé nó ở đây nó nghe được những cái lời chị đối xử với con mình như thế, đúng không? Bởi vì là tôi biết chị là nếu mà những cái điều kiện này tôi đưa ra thì xem là hai vợ chồng tôi cũng xem là nếu mà chị vì con thì chị sẽ chắc chắn chị sẽ chấp nhận cái điều kiện này. Nếu mà chị vì bản thân chị chắc chắn là chị sẽ không bao giờ chị chấp nhận điều kiện này đâu. Thế tôi cũng xem chị ở được bao nhiêu lâu. Nếu mà chị vì bản thân mình thì chắc chắn là chị sẽ không bao giờ chị ở đâu. Tôi để xem chị thế nào. Xong bắt đầu là nếu mà chị mà có ý đồ gì nhá, xui con nhá, xui dại con để mà hãm hại bố nó hoặc là hãm hại tôi ấy, thì lúc đó chị đừng có mà nghĩ xui con mình làm như thế thì chắc chắn là tôi và anh Hướng không dám làm gì, đúng không? Lúc đấy nhá, chị có thể là mất cả con luôn. Thế tôi nói với chị trước như thế. Chị đừng có mà bao giờ mà đưa con của chị ra để mà làm cái bia đỡ đạn cho chị. Và đừng có mà lấy thằng con ra để mà chị lợi dụng thằng con đấy để mà đi kiếm tiền. Tôi nói cho chị biết là như thế luôn. Tôi nói thẳng vào mặt chị luôn. Đấy, tôi không phải là tôi quá đáng đâu, nhưng mà chị đã đối xử với vợ chồng tôi như thế. Chị đã biết là vợ chồng tôi là đang sống yên ấm, mà chị đến chị phá hạnh phúc như thế thì tôi cũng dám làm như thế cho chị. Điều kiện của tôi như thế thôi. Đấy, vợ nếu vợ quyết định cho cô Hạnh ở đây thì vợ cứ có cái điều kiện của em như thế, anh có thể quá đáng không? Em cứ nói ra hết đi. Đây em nói hết rồi đấy. Còn bây giờ là tùy anh lựa chọn thôi. Và bây giờ cô Hạnh, cô nghe thấy vợ tôi nói chưa? Đấy,
Cô cảm thấy là ở được hẵng ở nhá, không ở được thì cô đừng ở đây nhá. Cô hàng tháng cô phải nộp tiền Vâng. cho vợ tôi. Vâng. Xong là sinh sống ở đây tất cả những cái gì được vợ tôi đồng ý thì cô mới được sử dụng nhá, được dùng nhá. Chứ còn không thì cô không được lung tung vào tự nhiên là lấy đồ nọ kia về dùng đâu. Đấy. Nhưng mà vậy. Dạ. Anh muốn nói chuyện với vợ một chút. Anh cứ nói đi, đây Vâng. có cả cảnh sát đây, anh Vâng. cứ nói Anh thẳng chị cứ luôn. nói chuyện đi. Thì bây giờ Không anh còn gì phải giấu cả. muốn có nghĩa là con của anh ở đây đấy thì có thể cho con ngủ ở trong nhà được không, không cho mẹ cùng ngoài nữa Được. không? Cho con của anh Được. cũng như con của em đấy, hai nữa là cho con ăn uống cùng mình được không nhỉ? Anh thế nào? Ăn uống cùng á? Vâng. Ăn uống cùng thì nhưng mà chị Hạnh chị đang bảo là vì con mà, vì con thì Vâng. chị mới ở đây thì chị khác tự làm nuôi con thôi. Còn anh có thể là cho tiền chu cấp cho con, muốn ăn cái gì thì cứ cho con nó tự mua. Vâng, được. Con cũng lớn rồi mình có phải bón đâu. Vâng. Chồng Đấy. nghe theo lời Đúng của không? vợ. Rồi. Vâng. Hợp Thế lý bây đó. giờ có phải bón đâu. Vâng. Đấy bây giờ mẹ nó bảo là muốn ở đây thì vì con thì bây giờ thì đấy chị Hạnh, nếu mà chị hy sinh được như thế cho con thì cứ ở thử xem. Đấy là như thế nhá. Tôi cũng có ý kiến với lại điều kiện của vợ tôi đưa ra. Có thể là tôi không nhất trí cho cô ở đây đâu, chẳng qua vợ tôi thì cũng là rộng lòng bảo thôi thì cũng vì con thì cho cô ở cái nhà bếp kia, xong là có thể là cho vợ cho cô ngủ bên trái này cũng được, điều đó nhỉ, xong là cho con vào trong nhà ngủ thế thôi. Đấy, đây cũng Ngủ có bên trái kia ờ, xong là có nấu ý ăn kiến ở như chỗ thế bếp. thôi, là ý kiến của tôi là hết, cho nên là như thế. Đấy bây giờ Bây giờ cô đọc chị hết đọc cái đi. điều kiện này đi, xem cô nghĩ ký vào nhá. Đồng ý thì chị ký vào đây, mà một khi chị đã ký vào đây ấy, chị phải thực hiện tất cả những cái lời tôi đã nói vừa rồi ấy. Cô suy nghĩ ký đấy nhá, đã ký vào đấy thì cô phải chấp hành đúng đấy nhá. Điều kiện của tôi đưa ra là chị phải chấp hành nhá. Nếu mà chị mà làm cái gì sai là chị đi ngồi tù, lúc đấy thì đừng có nói bảo tôi không nói trước, xong bắt đầu là lúc đấy là chị cũng vừa mất con nữa. Thế thôi, chị không nên là lấy con của mình ra để mà Cô suy nghĩ ký đi, để lấy xong con là này. giữ Em nghĩ kỹ rồi. Em nghĩ làm kỹ kiểu rồi. gì làm, đừng để ảnh Em- hưởng cho con. Vâng. Con nó không có tuổi tình gì đâu. Vì Lối tương lai của là con, nếu xem, có con có ảnh hưởng vì gì tương tâm lai lý của con nên là em thì- chấp nhận mọi điều kiện chị đưa ra. thì cũng do em làm ra đấy, do cô làm ra đấy. Vâng. Thế là bây giờ là tôi hỏi cô nhá, là tôi hỏi chị nhá, thế mục đích của chị ở đây bây giờ cũng không phải vợ anh Hướng mà chỉ là vì thằng con thôi phải không? Vâng. Muốn em muốn con của em ở gần với bố đâu. Em chấp nhận mọi điều kiện chị đưa ra. Thật sự trên đời này chắc không có ai như thế đâu, chắc chỉ có mỗi chị làm được như thế thôi nhỉ. Cái việc này ấy, chỗ chị Tuyết là chị cũng đã quyết định rồi. Thì hiện tại thì bây giờ là chị Hạnh sẽ ký cái bản cam kết này. Nếu như xảy ra một cái vấn đề gì đấy ảnh hưởng đến chị, anh Đúng Hướng, rồi. tôi mà gặp được một cuộc gọi của chỗ anh Hướng hoặc là chị Tuyết đây mà chị có làm ảnh hưởng đến gia đình và cố tình gây hại hay làm cái gì đấy, thì lúc đấy tôi sẽ mời chị lên trên phường Vâng. và mình sẽ phải gặp nhau ở trên tòa án. Vâng. Tôi mà sức khỏe của tôi mà có vấn đề gì ấy thì lúc đó thì tất cả là chị phải gánh vác hết. Vâng. Tôi chỉ nói như vậy thôi. Đây tôi cũng nói đây, cảnh sát cũng đã ghi hết Tôi rồi. cũng nói hết lời đấy, chị ký đi. Chỗ anh chị này, bây giờ chỗ chị Hạnh đây thì cũng ký biên bản đây rồi. Hiện tại thì chắc chắn mọi điều là nếu mà chị ấy có vấn đề gì thì anh chị cứ gọi trực tiếp cho tôi Tất hoặc nhiên một số rồi. đồng chí. Tất nhiên rồi. Lúc đấy tôi sẽ tôi sẽ có mặt trực tiếp Vâng. để xử lý vụ việc này. Vì nếu mà không có tôi thì các đồng chí khác cũng được thôi, thì sẽ đưa lên trên giải quyết. Đúng đấy, Tất nhiên rồi. cán bộ. Thế bây giờ bên cảnh sát có cam kết gì không? Cho chị ý kiến. Thôi cũng vừa ấy cho ký rồi, bây giờ chỗ chị không ấy đâu, cái này tôi sẽ đại diện ký thêm vào đây. Và những cái lời nói của chị thì tôi cũng ghi chép lại đầy đủ rồi. Vâng. Thì tôi còn phải củng cố thêm hồ sơ nữa. Vâng. Chị không cần phải ký đâu. Thế Đây, thì cũng mong là cảnh sát là đấy
thì mọi điều kiện thì chị Hạnh chị không chịu đi, thì cố tình phá gia đình tôi như thế, thì bây giờ tôi cũng ra cái điều kiện như thế, thì để xem chị Hạnh có tới là có thực hiện được như kiểu là cái bản cam kết này, và chị cũng đã ký ở đây rồi. Bây giờ là chị cứ yên tâm, nếu mà chỉ cần có biểu hiện gì hoặc là chị phát hiện, camera chị rất là nhiều. Đây là, camera Chỉ chị cần đã là rồi. bây giờ có hình ảnh thấy phát hiện chị Hạnh này cố tình hoặc là có những cái lời nói gì, chị cứ báo đây, chữ ký của chị Hạnh đã ký ở đây rồi, nên là lúc đấy chúng tôi có quyền để bắt người, chứ không phải là để ký một cái biên bản gọi là tờ giấy để ở đây đâu. Nên là chị cứ yên tâm nhé. Chị Hạnh nghĩ rõ, cũng đọc rõ rồi và cũng hiểu luật rồi đúng không? Vâng. Đọc. Thế thì bây giờ nhá, chị Hạnh nhá, cứ đến tháng là nộp tiền cho tôi. Đấy. Bây giờ cô có thể ở đây không có tiền thì cô phải đi làm thuê cho vợ tôi chẳng hạn, thì sẽ ghi vào sổ, rồi là sẽ trừ cái khoản là cô phải nộp tiền đấy. Thôi anh ạ. Hôm trước thì em cũng thấy anh nói bảo là em thì cũng hay ốm yếu ấy, thì anh cũng định bảo là tìm một người về để làm vườn làm này rồi kia giúp em ấy. Vâng. Thì cũng may quá chị Hạnh không chịu đi, thì chị Hạnh ở đây thì hay là làm thuê cho hai vợ chồng mình luôn đi nhỉ? Vâng, đấy cô xem nhé, suy nghĩ xem. Cái đấy thì Vâng. tùy vào gia đình hai khác, gia đình thôi, tự cũng- giải quyết. À, Thì nói chung là mình có cái tấm lòng như vậy là cũng tốt. vâng. Chị Hạnh nên suy nghĩ lại đi, nếu mà có ý đồ gì thì lúc đấy không dễ giải quyết như vậy đâu. Vâng. Thôi thì công việc thì Cảm bên ơn em nhé. cũng giải quyết xong rồi. Vâng, Tức vất vả là cho chú. tôi xin phép. Vâng. Tất cả mọi cái thì cũng mong em này cũng có gì thì giúp đỡ vợ Vâng, chồng chị. được rồi. Thế thì nếu mà gọi có vấn đề gì Chỗ thì anh chị Hạnh cứ thì gọi tôi. đấy thì cũng báo cáo cho cảnh sát biết như thế, thì Vâng. từ giờ trở đi chắc chắn là cảnh sát cũng nắm rồi. Vâng. Và còn thêm một cái nữa anh Hướng, Vâng. hôm trước anh bảo là cũng bảo cảnh sát, một số cảnh sát là đi điều tra bên chỗ gia đình chị Hạnh rồi đúng không? Vâng. Đấy thì Thế bây giờ, không biết là chị chưa có được biết với cái việc này thì nhớ đến đấy, cũng không thì ấy. Thế bây giờ là anh muốn nhờ chú là chú thêm lấy thêm thông tin của cô, xong là điều tra về bên chỗ quê của cô, lai lịch xem là có phải chính có xác phải bên chính xác là bán bố nhà mẹ bán cửa mất, không. bán nhà bán cửa không, Xong bây giờ là đúng như lời chị có Hạnh phải nói nợ là nần gì thằng với con nói không? vì con thì mới lên đây tìm bố không hay như nào. Bây giờ Có cũng ý đang đồ nghi gì? là ý đồ gì, là hay là dưới đang vi phạm hay là như thế nào, xong là Đúng mới rồi. lên đây thì cũng là một cái Thế là quyền này anh ạ. Quyền thì đấy. lại gọi Cô cảnh Hạnh sát cô xuống. lên đây thì cũng có nhiều vấn đề nhá. Muốn ở thật sự cô là nếu không có mác cái gì thì cô vẫn không phải lo lắng gì, mà nếu cô có vấn đề sai về bên dưới quê của cô ấy thì chắc chắn là cảnh sát sẽ điều tra về đấy. Chị Hạnh này, chị cho tôi xin căn cước công dân của chị để tôi xem địa chỉ sinh sống của chị nào. Cước của tôi, cái con của tôi. Đấy, lấy cả con của con này. Cái căn cước này của chị nhá, tôi không làm gì cả, tôi chỉ lưu lại hình ảnh và tôi sẽ phải đây, bây giờ tôi gửi lại chị đây, tôi lưu lại hình ảnh, sau đấy tôi sẽ nhờ các đồng chí ở khu vực quê của chị sinh sống để hỏi rõ về tình hình của chị, hiểu chưa, chứ tôi không làm gì đến căn cước của chị đâu. Thế bây giờ cũng chị yêu cầu cảnh sát là cứ lấy lời khai của chị Hạnh một ít, xong là mai xem là bên dưới người ta điều tra xem chị Hạnh có khai đúng như thế không, không thì lúc đấy chị Hạnh chị lại cái. Bây giờ ấy là chị nói là nhà của chị bán đi rồi đúng không, Vâng. là do nợ nần. Thế bố mẹ chị là ốm gì hay như nào? Vâng. Rồi bán nhà này đi chữa bệnh cho bố mẹ. Bố mẹ vẫn còn hay là như nào Mất rồi ạ. Thế chị rời ở quê lâu chưa? Rời lâu rồi. Từ lúc bán nhà chữa cho bố mẹ là tôi đi làm thuê làm mướn khắp nơi để nuôi con. Được bao nhiêu lâu, đi từ lúc nào, năm nào?
Thế là cứ trong cái khoảng thời gian đấy là chị chạy hết chỗ này chỗ nọ hay là ở một chỗ nào cố định không? Không, tôi đi làm thuê làm mướn các kiểu để nuôi con thôi, không ở cùng một chỗ đâu. Ngoài bố mẹ ra thì chị còn anh em ruột thịt gì hay là họ hàng gì không? Ông bố mẹ tôi thì già mới lấy nhau thì có mỗi tôi thôi. Con tôi là con một. Anh em họ hàng thì cũng có nhưng mà anh em họ hàng xa họ cũng không quan tâm lại con tôi. Tôi không có chỗ nào ở thì tôi dắt con đi theo và làm thuê làm mướn các nơi. Bây giờ không có chỗ nào nương tựa mới đến tìm anh Hướng. Tôi chỉ biết mục đích của chị thôi. Chị nuôi con khổ như thế mà lúc đấy con còn nhỏ, sao chị không tìm anh Hướng, đến tận bây giờ chị mới tìm thôi. Thắc mắc mấy chỗ đấy. Đấy là tôi sợ anh Hướng không tha thứ cho thì không dám đến tìm. Cái thông tin mà tôi thu thập ở đây ấy, tôi sẽ nhờ các đồng chí ở khu vực quê cũ của chị để xem có phải rõ thực hư như vậy không. Vâng. Đấy, bây giờ chị ký vào đây đi. Cái lời nói của chị là chị phải nói ra thì phải có nói thật trước pháp luật thôi. Nếu mà chị dám nói dối nửa lời thì lúc đó thì Cái sự việc này chị ghi vào đây. Vâng. Đây là lời khai Đây của là cô chính ấy. xác, gọi là những cái lời nói của chị thì tôi ghi vào đây. Đây là tôi khai đúng sự thật. rồi, thế là chị Hạnh, chị cũng nói như thế rồi thì thứ nhất là cảm ơn em nhé. Vâng. Cảm ơn em đã mất thời gian. Thôi được rồi, cái việc này thì tạm thời như vậy. Cái có gì mà tôi điều tra ở bên phía bên dưới xem là có chính xác những cái thứ này không. Vâng. Chị phải nhớ rằng những cái lời khai này của chị chúng tôi có quyền lưu giữ ở đây. Vâng. Và lúc nào cũng có thể là nếu mà chị nói sai thôi thì lúc đấy là chị sẽ chịu trách nhiệm trước pháp luật. Vâng. Thôi khả năng là cũng xin phép anh chị nhé. Vâng. Bây giờ Cảm ơn em nhé. Rất là chú nhé. Có gì Chị, anh Hải về nhé. Vâng. có vướng mắc gì thì anh gọi chú lại về giúp đỡ anh chị nhé. Được rồi. Đấy chị, bây giờ chị có thể đi đón con đi. Đi đón con xuống đây xong bắt đầu là tôi sẽ giao cho chị ở cái bếp kia. Bây giờ chị có thể là đi đón con về. Anh Hứa ạ. Đi đón thằng bé về đi, xong là có thể là làm một bữa cơm cho hai mẹ con ăn một bữa cơm, xong sau đó là cho chị Hạnh là tách riêng ra là các tự ăn, tự nấu, tự mua cái gì thì mua. Còn gạo thóc nhà tôi thì nếu mà chị mà đi mua chỗ khác thấy đi vất vả thì có thể là tôi sát ra xong là cân bán cho chị tự kiếm tiền rồi các kiểu nhá. Tôi đã điều kiện của tôi đã đưa ra, chị đã ký rồi nhá. Chị mà chỉ cần sai với tôi một cái gì đấy thôi thì lúc đấy chị mới trách tôi là tôi không nói chứ chị nhá. Đấy, thế là cô vợ tôi đã đồng ý cho hai mẹ con cô ở đây. Em để túi ở đây, em đi Đây, đón chị con. để sang bên kia. Xong là cô đi đón con về đi. Đây, để ở trong cái đống thóc ấy. Đây, em sẽ chấm cơm mà tôi thì đấy, chị đón con đi nhá. Về xong hộ tôi làm cơm xong là cho thằng bé ăn nhá. Anh ạ. Anh hiểu không? Dạ. Mình nấu cơm xong là tôi thì thật ra thì em cũng thấy anh cũng không nỡ bỏ em, thì cũng trung thành với em như thế thì em cũng rất là cảm kích anh. Nhưng mà bây giờ còn vướng thằng bé thì em mới phải bắt buộc em mới cho chị ta ở đây, thì bây giờ điều kiện thì em cũng đã ấy ra hết rồi, và cũng cảnh sát cũng đi và cũng ký đấy hết rồi. Nếu mà chị ta mà sai phạm cái gì thì lúc đó là chị ta bị bắt đi hay như nào thì lúc đó thì anh cũng đừng có trách em nhé. Em làm như thế là đúng rồi đấy, nhưng mà anh vẫn không thích cho cô ta ở đây đâu, chẳng qua là vì đứa con thôi. Bây giờ em cũng nói với anh ấy, tại sao là em lại cho chị ta cái điều kiện mà chị ta dám ở đây, thì chắc chắn là chị ta chắc cũng là khó khăn thật. Vâng. Nếu mà khó khăn thật hay không thật ấy thì một thời gian mình sẽ biết.
mà trong khi đó thì nhà mình có cam hết rồi. Xong bắt đầu là mình sẽ theo dõi chị ta từng bước chân đi. Vâng. Thì lúc đó thì vợ chồng mình vẫn yên tâm hơn. Không thì tại sao em phải làm như thế anh phải biết. Bây giờ cảnh sát bắt chị ta đi thì chị ta cũng chả có tội gì, phải không? Có tội gì mà cảnh sát ta bắt. Bây giờ Vâng. chị ta phải gây được ra cái tội gì thì Bây giờ nó lúc đó cảnh sát bắt đi thì lúc đó thì vợ chồng mới giải quyết được. Không thì Vâng. bây giờ cảnh sát cứ dọa dọa xong là cho chị ta ra ngoài ở, xong đến lúc chị ta nghĩ này nghĩ kia xong chị ta hãm hại hai vợ chồng mình, lúc đấy thì mình không biết được. vâng, đúng rồi, Cho cái này nên là là em mới phải cho vợ chị chồng mình ta cũng phải cái điều kiện chị ta dám ở đây thì còn mình sẽ xa. theo dõi được. Vâng. Thôi thế thì bây giờ Anh chờ nghĩ nhưng mà chị ta thôi đến là hoặc là làm cơm cho theo con. anh thì anh không muốn cho ở, cho hai mẹ con nó đi, nhưng mà thôi nhất thiết thế thì thôi. Không ai muốn cho ở đâu. Vâng. Nhưng mà cái này là tại sao em phải ra điều kiện chị ta Vâng. khăng khăng thì mình phải cho điều kiện như Vâng. thế để chị ta ở Nếu đây đâu vợ về- chồng mình còn theo dõi được. Vâng. Em cũng nói là nếu như mình làm căng quá cho nó ra ngoài, biết đâu nó lại Nó là hãm lẩn hại vào, mình hay đúng là nó không? thuê nó người khác ở. Lúc đấy mình còn Vâng, nguy hiểm hơn lúc nữa. đấy thì mình không biết thôi, cứ cho ở đây xem như thế nào. Đúng rồi, bây Theo giờ anh cũng theo ý kiến của vợ. được rồi, thế Vâng. chỉ cần anh đồng hành cùng em thôi. Vâng. Các bạn đây đi. Đấy chị đem xem đây đi. Đây xong tí nữa bác làm cơm cho con ăn. Chị có thể là đi theo tôi nấu cơm để cho thằng con ăn. Anh ạ. Bây giờ con này, Hiếu này. Thế thì mẹ đã nói với con những gì chưa? Đấy bây giờ là cho anh con ở đây rồi. Con này con cảm ơn bố với bác. Con cảm ơn bố, con cảm ơn bác nữa. Thế thì bây giờ nhá. Mẹ con cứ khăng khăng đòi ở cho con ở gần bố. Thế thì bây giờ bác cũng đã cho hai mẹ con ở đây rồi thì mai bố sẽ đưa con đi học. Xong là mẹ con sẽ ở đây để đi kiếm tiền để nuôi con ăn học. Vâng. Nhá. Thế thì con không có gì phải thắc mắc bố đấy nhá. Bác đấy nhá. Thế con cứ ở đây nhá. Bác Tuyết bác cũng đồng ý cho con ở đây với bố, mà cả mẹ con cũng ở đây rồi, thì mai bố sẽ đưa con đi học nhé. Đúng rồi. Thì con nghỉ đi. Em cảm ơn chị với lại anh đã cho mẹ con em ở đây. Thì có gì anh chị thì nói từ biên bạc thì em đồng ý hết. Bây giờ cô phải chấp hành đúng đấy, còn sai thì Không cô cần phải phải cảm chịu ơn hết hai đấy. vợ chồng tôi đâu. Bây giờ là chủ yếu là bản thân chị thôi. Xem chị có thực hiện được như thế không thế thôi. Còn không phải cảm ơn vợ chồng tôi gì cả. Bởi vì chị ở đây thì chị vẫn phải trả tiền nhà và chị vẫn tự kiếm sống thôi. Thế còn nhá, mai Hiếu đi học nhá. Đúng rồi. Rồi thế về mình nấu ăn đi. Hiếu ạ, về nấu cho cơm cho thằng cò ăn đi. Vâng.